Chồng bà cô chú hôm nay kêu làm bót nấu lẩu. Mở ra, lấy cái lẩu ra. Cái có cái lẩu mà mình ăn ăn với giống như Sườn hấp sườn hấp, vừa làm lẩu mà vừa làm sẵn luôn. Đẹp quá ha. Hấp bánh bao. Ở dưới thì mình ăn lẩu, hấp rau củ. đậu đen. Đẹp ha.